Hãng độ lột xác Toyota RAV4 thành siêu SUV Lamborghini Urus với siêu giá rẻ. Bản độ XR51 của Albermo biến chiếc SUV phổ thông Toyota RAV4 thành bản sao Lamborghini Urus, ít nhất là về mặt thẩm mỹ. Nếu không quan tâm tới khả năng vận hành, mà chỉ muốn sở hữu một chiếc Lamborghini Urus về hình thức, người dùng có thể tìm tới hãng độ Albermo, có trụ sở tại Yamaguchi, Nhật Bản. Với bộ body kit mang tên XR51, mô phỏng khá chính xác dòng SUV hiệu suất cao tới từ Italia. Chính Albermo cũng thừa nhận XR51 lấy cảm hứng từ Lamborghini Urus để chế tạo bộ body kit cho RAV4. Một số trang bị được tinh chỉnh để giữ lại một số trang bị gốc trên RAV4, chẳng hạn như cản trước cho phép giữ lại cụm đèn pha và cảm ứng hỗ trợ đỗ xe thuộc gói Toyota Safety Sense. Do không thể sử dụng logo Lamborghini vì lý do bản quyền nên logo riêng của hãng độ này được sử dụng thay thế. Body kit XR51 còn bổ sung lưới tản nhiệt dạng mắt tổ ong, dải đèn LED ban ngày mới, cánh gió gắn trần, yếm dưới và thềm cửa. Tổng chi phí cho toàn bộ gói trang bị trên là 2.250 USD, chưa tính tiền công, cũng như phí sơn theo đúng màu ngoại thất mà chủ xe yêu cầu. Bản độ giữ nguyên hệ thống chuyển động, trên thế hệ thứ 5 của Toyota RAV4 ra mắt tại triển lãm New York 2018, với trái tim là động cơ i4, có công suất dao động từ 169 tới 219 mã lực tùy cấu hình, mô men xoắn 203 tới 279 Nm. Trong năm nay, Toyota vừa bổ sung phiên bản hybrid sạc điện cho RAV4 giúp chiếc SUV phá ngưỡng công suất 300 mã lực.